Hôm nay tôi lại trở lại đánh giá mà so sánh cái chất lượng camera giữa chiếc Mavic 2 Pro và chiếc Mavic Pro. Thế thì là cái phiên bản kế nhiệm, mặc dù cái giá bán nó chênh lệch nhau khá là nhiều, gần 500 đô. Nhưng mà hai sản phẩm này vẫn là nhưng mà cùng một cái phân khúc drone có cái kích thước tương đối gọn nhẹ. Vì vậy tôi nghĩ là việc so sánh giữa hai sản phẩm này vẫn là có ý nghĩa và giúp cho những ai đang sở hữu chiếc Mavic Pro có thể quyết định có nâng cấp hay không, nếu như cái sự quan tâm của người đó là chất lượng hình ảnh. Thế thì các bạn có thể nhìn thấy đây, tất cả các bức ảnh chụp trong bài này, bài so sánh này thì đều có chung cái chất lượng, có chung thông số. Thế thì thứ nhất là chúng ta sẽ xem chiếc ảnh của chiếc Mavic 2 Pro đang thể hiện trên màn hình đây, và đây là ảnh của chiếc Mavic Pro đời đầu 2 Pro, Mavic Pro đời đầu. Thế thì cái điểm rõ ràng nhất mà chúng ta thấy được đó, đầu tiên chúng ta thấy được đó là cái sự khác biệt về cái góc nhìn, cái góc trường nhìn của hai bức ảnh. Chúng ta có thể thấy là do có cái tiêu cự tương đương trên máy 35 ly là 28 mm so với 26,3 mm trên chiếc Mavic Pro đời đầu, thì Mavic 2 Pro có cái trường nhìn nó hẹp hơn một chút. Các bạn nhìn thấy là trường nhìn của, mặc dù là nó cũng có sự chênh lệch nhưng nó không lớn như là ở trên chiếc Mavic Pro, Mavic 2 Pro khi mà so sánh với chiếc Phantom 4 Pro. Chiếc Phantom 4 Pro thì có cái góc nhìn rộng hơn rất là đáng kể. Chiếc Mavic Pro cũng có một chút lợi thế với góc nhìn, nhưng mà nó không lớn bằng. Tôi đánh giá là nếu như mà bạn thường xuyên là người quay phim thì có lẽ là chiếc Mavic Pro sẽ có một chút lợi thế về trường nhìn. Thế còn nếu bạn chủ yếu chụp ảnh thì cái việc lợi thế về trường nhìn nó không rõ nét bằng, bởi vì bạn có thể chụp bằng cái chế độ panorama, ghép nhiều bức để có được cái trường nhìn lớn hơn. Bên cạnh đó thì chúng ta có thể thấy cái điểm thứ hai rất là rõ rệt, đó là cái ratio aspect, tức là cái tỷ lệ khung hình. Tỷ lệ khung hình native của chiếc Mavic 2 Pro là 2/3, trong khi đó tỷ lệ native của chiếc Mavic Pro đời đầu là 3/4. Thì cái này là do cái kích thước cảm biến, nó có tỷ lệ ngay từ cảm biến rồi. Cảm biến 1 inch thì nó có cái tỷ lệ ngang rộng là 2/3, trong khi đó là trên chiếc Mavic Pro đời đầu thì là 3/4. Thế thì cái cảm biến mà có cái kích thước 2/3 ấy, thì nó sẽ thiên cho những người mà quay phim hơn, bởi vì nó gần gũi hơn với cái tỷ lệ khung hình 16:9 của video. Thế còn cái cảm biến 4:3 thì sẽ có lợi hơn cho những ai mà chụp ảnh, bởi vì nó sẽ cho cái góc nhìn rộng hơn một chút theo cái chiều thẳng đứng. Cái điểm thứ hai nữa rất rõ ràng, đó là cái độ bão hòa màu cũng như là cái độ cân bằng trắng của hai thiết bị này. Nhìn sơ qua chúng ta có thể thấy là cái chiếc Mavic Pro đời đầu nó có cái xu hướng màu lạnh hơn một chút so với chiếc Mavic 2 Pro. Mavic 2 Pro của tôi ở bên tay trái đây, Mavic 2 Pro bên tay trái, Mavic Pro bên tay phải. Bên cạnh đó thì cái độ no màu, độ bão hòa màu của chiếc Mavic 2 Pro rõ ràng là vượt trội, các bạn có thể nhìn thấy. Trong khi là chiếc Mavic Pro đời đầu nó có cái xu hướng là màu nó hơi nhạt. Các cái chi tiết tay lá, tay hoa này các bạn có thể nhìn thấy là nó thiếu cái độ bão hòa màu. Trong khi đó là chiếc Mavic Pro và Mavic 2 Pro thì có cái độ no màu rất là cao. Bạn có thể nhìn thấy màu da rất nịnh mắt. Và nếu như nói về một bức ảnh thuần túy thì tôi rất thích cái màu của chiếc Mavic 2 Pro này. Nó ấm và nó no màu, bạn có thể thấy. Bên cạnh đó, một cái điểm nữa mà chúng ta cũng có thể thấy được, đó là cái độ tương phản, giải tương phản động của chiếc Mavic 2 Pro rộng hơn chiếc Mavic Pro đời đầu rất là nhiều. Các bạn có thể nhìn thấy nhé, một số những cái chi tiết này trên chiếc Mavic 2 Pro, ví dụ như là cái phần nách lá đây, các bạn có thể nhìn thấy đây, chiếc lá này đây. Ở bên chiếc Mavic Pro
Mavic 2 Pro thì những cái chi tiết, những cái vùng tương phản cao như là cái vùng ánh sáng phản chiếu đây, các bạn có thể nhìn thấy là nó không bị cháy. Ở trên chiếc Mavic 2 ở trên chiếc Mavic Pro ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy một vài những cái vị trí phản chiếu ở trên mặt lá nó bị cháy đấy. Bên cạnh đó là những cái nách tối đây nó cũng không có chi tiết, trong khi đó chiếc Mavic 2 Pro thì những cái chi tiết ở những cái vùng tối được bảo toàn khá là tốt. Các bạn nhìn thấy chúng ta vẫn có thể thấy những cái vân lá ở trên chiếc Mavic 2 Pro đây, trong khi đó chiếc Mavic Pro thì vùng tối này gần như không còn chi tiết nữa. Và cái artifact nén ảnh của chiếc Mavic 2 Pro so với chiếc Mavic Pro thì tốt hơn rất là nhiều. Mặc dù là file RAW nhưng mà chiếc Mavic Pro nó có cái xu hướng là xử lý rất là nhiều, có rất nhiều cái bộ lọc tạo nét ngay từ khi chụp từ camera ra và áp thẳng vào cái file RAW, khiến cho chất lượng file RAW nó không được tốt. Các bạn nhìn thấy là cái artifact nó rất là nhiều đây, này, artifact nén ảnh rất là nhiều đây. Trong khi đó ở trên chiếc Mavic 2 Pro chúng ta có thể thấy là chi tiết được bảo toàn tương đối tốt, cũng vẫn có một vài vùng có tồn tại artifact như vùng này đây. Tuy nhiên là tôi đánh giá nó hơn hẳn chiếc Mavic Pro về cái chi tiết trong vùng tối cũng như là cái khả năng bảo toàn thông tin của file RAW. Các bạn có thể nhìn thấy những cái vị trí này đây, ở trên chiếc Mavic Pro có những cái gọi là artifact do các cái bộ làm nét, bộ lọc rất rõ ràng, trong khi đó trên chiếc Mavic Pro thì ảnh nhìn tự nhiên hơn và nó thật mắt hơn, không bị những cái chi tiết nén như thế. Và đây là một cái ưu điểm rất lớn của chiếc Mavic 2 Pro. Tôi đánh giá là như vậy. Nó sẽ giúp cho chúng ta có trong cái khâu hậu kỳ có được cái chất lượng hình ảnh tốt hơn rất nhiều. Chúng ta có thể thấy là âm hưởng về màu sắc thì chiếc Mavic 2 Pro luôn có cái xu hướng no màu hơn, màu nó no hơn và nó có cái độ cân bằng trắng, nó cũng nó có vẻ nó ấm hơn một chút. Chi tiết vùng tối của chiếc Mavic 2 Pro được bảo toàn rất tốt, các bạn có thể nhìn thấy trên chiếc Mavic Pro ở những cái vị trí này gần như không còn chút chi tiết nào cả, trong khi đó Mavic 2 Pro vẫn bảo toàn được những cái chi tiết gần lá, mắt lá đây. Chiếc Mavic 2 Pro vẫn ở bên tay trái và chiếc Mavic Pro đời đầu vẫn ở bên tay phải tôi đây. Tôi lưu ý các bạn một điểm, đó là khi mà chụp ảnh tĩnh thì chiếc Mavic 2 Pro có cái ISO lên tới 12.800, trong khi đó chiếc Mavic Pro đời đầu chỉ có ISO tối đa lên tới 1.600 thôi. Cái điều này cũng dễ hiểu bởi vì kích thước cảm biến của hai máy chênh lệch nhau là rất lớn. Chúng ta có thể thấy là hiệu năng ISO của Mavic 2 Pro cũng xuất sắc hơn chiếc Mavic Pro rất nhiều. Cái này là không cần phải bàn cãi rồi, bởi vì sự chênh lệch về cảm biến, diện tích cảm biến là rất lớn. Các bạn có thể thấy là ảnh của Mavic Pro nó rất nhiều nhiễu tại các vùng tối, các bạn có thể nhìn thấy. Và những vùng tối này gần như chúng ta không thể sử dụng được nữa tại ISO 1600. Tôi đánh giá là bức ảnh này gần như là vô dụng. Chúng ta không thể sử dụng, không thể tận dụng được cái bức ảnh này nữa. Nó rất nhiều nhiễu hạt và cái nhiễu màu của nó cũng rất khó xử lý. Trong khi đó chiếc Mavic 2 Pro thì cũng có nhiều nhiễu màu, có chroma noise, nhưng mà nó ít cái artifact hơn và nó ít cái nhiễu hạt hơn. Những cái nhiễu này thì nó sẽ dễ xử lý hơn trong cái khâu hậu kỳ. Chúng ta có thể xem là độ chi tiết ở ISO cao thì chiếc Mavic 2 Pro cũng bảo toàn được nhiều chi tiết hơn. Các bạn có thể nhìn thấy ở trên chiếc Mavic Pro thì gần như cái cánh hoa ở đây nó gần như thành một cục rồi, nó không còn thể hiện được chi tiết nữa. Trong khi đó chiếc Mavic 2 Pro vẫn thể hiện được chi tiết những cái phần nhụy hoa và những cái phần cánh hoa đây. Mặc dù là nó cũng bị ảnh hưởng rất nhiều bởi cái ISO cao, nhưng mà tôi nghĩ là cái chất lượng của Mavic 2 Pro vượt trội hơn hoàn toàn, không phải bàn cãi gì nữa. Vâng, chúng ta có thể thấy các cái nhiễu của chiếc Mavic Pro nó rất khó chịu, đều là những cái nhiễu có rất nhiều artifact, rất nhiều nhiễu sọc, và những cái nhiễu này thì nó gây ảnh hưởng đến chất lượng của chúng ta.
Như vậy tôi có thể kết luận là tại ISO 1600 thì chiếc Mavic 2 Pro có lợi thế tuyệt đối. Tuy nhiên tôi nghĩ rằng có lẽ ISO 1600 cũng là cái ISO cuối cùng mà chúng ta nên dùng trên chiếc Mavic 2 Pro. Cao hơn nữa tôi nghĩ là nó không thực tế, nó không có giá trị gì đâu. Chúng ta cần phải mở khẩu nữa ra và đẩy thêm cái thời gian phơi sáng lên để giảm ISO xuống. Ngay cả tại ISO 1600 thì chất lượng ảnh chụp của Mavic Pro, Mavic 2 Pro nó cũng rất là tệ rồi, nó cũng không được tốt nữa. Chúng ta cũng phải thông cảm thôi, bởi vì cảm biến nó chỉ có 1 inch. Ngay cả những chiếc Canon DSLR có cảm biến tới crop APS-C rất là lớn rồi thì hiệu năng ISO tại ISO 1600, cái Canon đời cũ như chiếc 7D của tôi thì tôi thấy rằng là nó cũng có lẽ tôi có thể nói là nó chỉ tương đương như chiếc Mavic 2 Pro này thôi, nó cũng không hơn đâu. Tại ISO 1600 thì gần như là chất lượng nó rất là kém. Vâng, và trên đây là cái so sánh đánh giá của tôi về chất lượng hình ảnh của hai thiết bị này. Thế thì các bạn có thể thấy là nếu như các bạn là người đang sở hữu cái chiếc Mavic Pro và cảm thấy là cần thêm chất lượng ảnh chụp, cần thêm cái cải thiện về chất lượng hình ảnh, thì tôi tin rằng là bạn sẽ không thể tìm được một sự lựa chọn nào hợp lý hơn chiếc Mavic 2 Pro ở thời điểm hiện tại. Thực sự rất là ấn tượng khi mà chỉ qua một thế hệ gần 2 năm mà DJI đã cải tiến được cái chất lượng hình ảnh nó tốt được đến như thế này. Các bạn có thể nhìn thấy cái sự khác biệt là rất lớn giữa hai thiết bị này. Chưa kể đến việc là chiếc Mavic 2 Pro còn được tăng thêm cái độ phân giải từ 20 megapixel lên từ 12 megapixel của chiếc Mavic Pro đời đầu lên 20 megapixel của Mavic 2 Pro. Rất ấn tượng. Vâng, và trên đây là những cái đánh giá của tôi về chiếc Mavic, sự so sánh của tôi về chất lượng hình ảnh giữa chiếc Mavic Pro và Mavic 2 Pro. Nếu bạn thích cái video này, xin hãy like, subscribe và bật chuông để theo dõi các cái đánh giá chi tiết hơn của tôi về hai cái sản phẩm này. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.